Mình đang ở công viên Bula Park, nằm ở phía bắc của Seattle. Từ Seattle mà đi đến công viên này thì mình lái xe mất khoảng gần 2 tiếng. Theo cái cục điều tra dân số Hoa Kỳ thì công viên này có tổng diện tích là 1.614 dặm vuông, tức là khoảng 4,18 km vuông. Cuối tuần mà đến đây để đạp xe này hay là đi bộ này hay là bạn bè đi picnic với nhau thì mình nghĩ chỗ này là một cái địa điểm rất là tuyệt vời. Thank you.
Mình đã có một ngày nghỉ cuối tuần cực kỳ thú vị ở đây, tận hưởng cái nắng ấm đầu mùa xuân, ngắm cảnh biển, ngắm cảnh núi, ngắm cảnh mọi người đến đây để thư giãn. Tạm biệt các bạn nhé.